Nếu như có một ai đó nói với các bạn là hãy đưa cho tôi 50.000 và với 5.000 đó tôi sẽ giúp các bạn cứu sống 2 mạng người, tôi không biết các bạn có sẵn sàng đưa 50.000 không? Tôi nghĩ là phần lớn tất cả chúng ta ở đây đều sẽ làm điều đó, đúng không ạ? Và đó chính là thông điệp trong một cái chương trình quyên góp rất là thành công của tổ chức Against Malaria Foundation, một tổ chức đã đóng góp rất nhiều cho việc phòng chống nạn sốt rét trên toàn cầu. Thế thì thông điệp của họ là gì? Hãy trao cho chúng tôi $2, và với $2 đấy chúng tôi sẽ làm một cái màn chống muỗi, và cái màn chống muỗi đó sẽ giúp cứu mạng sống của 2 người dân ở châu Phi. Và quả thật là Against Malaria Foundation đã giúp rất nhiều cho các quốc gia châu Phi. Với sự trợ giúp của họ thì số lượng những người mắc bệnh sốt rét ở các quốc gia châu Phi đã giảm 50% từ những năm 2000 trở đi. Và theo một báo cáo của một tổ chức chuyên theo dõi các hoạt động thiện nguyện thì rất nhiều người sẵn sàng đóng góp cho chương trình đó. Thế nhưng nếu như chúng ta nhìn sâu vào các cái con số, nhìn sâu vào bức tranh thì nó không chỉ có màu hồng như vậy. Ví dụ như là ở Zambia thì có tới 70% người dân đã sử dụng cái màn chống muỗi được phát miễn phí như vậy để đi đánh cá. Và các bạn biết là cái màn chống muỗi thì cái mắt của nó rất là nhỏ, cho nên khi sử dụng nó làm lưới đánh cá thì họ đánh bắt lên tất cả các loài cá con, và như vậy chúng không thể lớn lên được, nó sẽ ảnh hưởng đến an ninh lương thực của vùng, đồng thời ảnh hưởng đến hệ sinh thái. Hơn nữa, tất cả các cái màn chống muỗi này thì nó đều được ngâm tẩm hóa chất, cho nên khi nhúng xuống nước một thời gian dài, mặc dù nó có thể là chưa tác động trực tiếp đến con người, nhưng về lâu về dài nó sẽ ảnh hưởng đến môi trường và đến hệ sinh thái. Ví dụ này cho thấy là gì? Một cái việc là rất là đơn giản, tưởng chừng hiệu quả như là phát màn chống muỗi miễn phí, nó có thể kèm theo những hệ lụy mà chúng ta chưa lường trước được. Cái câu chuyện về dùng màn chống muỗi để đánh cá là một trong những ví dụ mà tôi thấy cái cách chúng ta tiếp cận với những vấn đề của thế giới, hay chúng ta hay gọi là giải cứu thế giới thông qua các hành động của chúng ta, nó không phải đơn giản như chúng ta nghĩ. Ngoài ra còn có những trường hợp mà chúng ta chưa có đầy đủ thông tin về những vấn đề mà chúng ta muốn tham gia. Ví dụ như có một cái câu chuyện đã tạo ra một làn sóng ở trong xã hội, đó là con số thống kê của một cậu bé 9 tuổi, học sinh trung học ở Mỹ. Con số thống kê đó là gì? Là chúng ta, loài người, mỗi một ngày thải ra môi trường 500 triệu cái ống hút bằng nhựa. Và kèm theo những hình ảnh giật gân của việc là những cái ống hút bằng nhựa đó nó cắm vào mai của các động vật biển, bụp một cái, tất cả chúng ta đều chuyển sang cái xu hướng là sử dụng ống hút bằng giấy. Nhưng ít người đi tìm hiểu thực sự xem là cái con số 500 triệu ống hút bằng nhựa đấy hàng ngày nó có chính xác hay không. Và còn ít người hơn tìm hiểu thông tin chi tiết để hiểu được rằng để sản xuất ra một cái ống hút bằng giấy thì cái lượng năng lượng tiêu thụ là gấp đôi sản xuất ống hút bằng nhựa, và lượng carbon mà chúng ta thải ra môi trường là gấp 5 lần. Cho nên cho dù sử dụng những cái ống hút bằng giấy có vẻ thoạt tiên có vẻ là giúp cho việc ảnh hưởng đến môi trường, nhưng chưa hẳn đã là như vậy. Điều tôi muốn nói với các bạn không phải là ngăn cản các bạn thế hệ trẻ đi giải quyết những vấn đề lớn như là phòng chống bệnh sốt rét hay là giải cứu thế giới khỏi những vấn đề về môi trường. Ngược lại là khác, thế hệ trẻ của các bạn khác với thế hệ của chúng tôi là các bạn có quyền sai lầm. Vấn đề đấy không phải là vấn đề quan trọng. Vấn đề quan trọng là liệu những cái tri thức mà chúng ta đang có, những cái tri thức về các cái kiến thức về kỹ năng giải quyết vấn đề, kỹ năng phản biện, những kỹ năng mềm mà các bạn được học đã đủ cho chúng ta để giải quyết những vấn đề của thế giới hay chưa. Các bạn cũng biết là tôi thường làm cái công việc là đào tạo cho các cái lãnh đạo của doanh nghiệp, và khi làm việc với các nhà lãnh đạo tương lai thì tôi có nhắc họ nhớ đến cái khái niệm VUCA.
VUCA là một cái khái niệm sinh ra từ thời hậu chiến tranh lạnh, và nó bao gồm tập hợp các chữ cái là V là volatility, U là uncertainty, C là complexity, và A là ambiguity. Nó phản ánh một thế giới đa cực, không ngừng biến đổi và phức tạp mà chúng ta đang sống. Nhưng đồng thời nó cũng tượng trưng cho những cái thách thức mà các bạn thế hệ trẻ phải đối mặt khi giải quyết một vấn đề. Ví dụ như là chúng ta nói về V, volatility. Cái vấn đề mà chúng ta đang đối mặt hiện nay nó thay đổi liên tục, không phải lúc nào nó cũng như thế. Ngày hôm nay nó là như thế này, ngày hôm sau nó đã là thế khác. Thứ hai là uncertainty, những cái thông tin chúng ta có không thể đầy đủ để cho chúng ta đánh giá mọi mặt của vấn đề. C là complexity, đúng không? Là sự phức tạp, tức là cái vấn đề mà chúng ta đang đối mặt nó không hiện diện như một, mà nó liên kết với rất nhiều các vấn đề khác. Và cuối cùng là sự mơ hồ, ambiguity, những cái gì mà chúng ta làm được, những gì mà chúng ta đạt được chưa chắc nó đã rõ ràng như là cái mà chúng ta mong muốn. Một cái thuật ngữ là từ thời hậu chiến tranh lạnh, tức là những năm 2000, những năm đầu của thế kỷ 20. Nhưng cái thế giới mà các bạn đang sống 20 năm sau, năm nay là năm 2023, nó còn gia tốc cái sự tăng cường như vậy. Và khi chúng ta giải quyết vấn đề, chúng ta cần phải có tri thức, nhưng đồng thời nó có cái khái niệm về các vùng tri thức khác nhau. Khi chúng ta giải quyết một vấn đề, có những tri thức mà chúng ta biết là chúng ta không biết. Người ta hay nói là know unknown, đúng không? Tức là chúng ta biết là biến đổi khí hậu là tiêu cực, nhưng chúng ta chưa biết là làm thế nào để giải quyết những vấn đề của biến đổi khí hậu. Nhưng đồng thời có những kiến thức mà chúng ta không biết là chúng ta không biết. Người ta gọi là unknown. Tức là một anh sinh viên da trắng ở một quốc gia phát triển thì rất khó hiểu được là tại sao người dân lại dùng cái màn chống muỗi để đi đánh cá. Bởi vì họ chưa hiểu được là đối với những người dân mà nghèo thì người ta có câu là dân dĩ thực vi thiên, miếng ăn là miếng quan trọng nhất, cho nên họ rất sáng tạo trong việc tạo ra sinh kế. Thế thì khi chúng ta tiếp cận các vấn đề, chúng ta phải sử dụng kiến thức để giải quyết vấn đề đấy. Thì có những kiến thức là chúng ta học trong nhà trường, những kiến thức chúng ta được biết thông qua internet hoặc là được đào tạo. Đó là những kiến thức chúng ta gọi là know. Nhưng đồng thời khi áp dụng giải quyết vấn đề, chúng ta áp dụng cả những cái định kiến của mình, những cái định kiến mà chúng ta không biết là chúng ta có. Đấy là cái mà người ta gọi là unknown know, đúng không? Thế thì ví dụ như là định kiến là cứ người dân nghèo ở châu Phi là phải phát miễn phí, và nếu như phát miễn phí thì chắc chắn họ sẽ sử dụng theo cái chúng ta mong muốn, theo các cái số liệu thống kê. Đó. Thế thì các bạn sẽ thấy khi đối mặt với những vấn đề như vậy thì chúng ta sẽ thấy là dù là vấn đề hay cách giải quyết nó cũng phức tạp, mơ hồ và luôn luôn biến đổi. Thế thì trong một cái thế giới như vậy thì chúng ta phải làm gì khi chúng ta đối mặt với những vấn đề như vậy? Thế thì chúng tôi ở trong ngành truyền thông thì khi tiếp cận vấn đề chúng tôi có hai cách tiếp cận. Đó là cách tiếp cận chúng tôi gọi là zoom in, tiếp cận cận cảnh, và zoom out. Zoom out là gì? Là chúng ta lùi xa ra và có một cái nhìn toàn cảnh. Zoom in là chúng ta tập trung vào một vấn đề nhỏ và thông qua vấn đề đó chúng ta tìm hiểu mọi thứ ở xung quanh. Trong ngành truyền thông thì chúng tôi sử dụng cái gọi là tiểu tự sự và đại tự sự. Và chúng tôi thường nói là gì? Hãy dùng các tiểu tự sự để nói các đại tự sự hơn là sử dụng đại tự sự để soi chiếu các cái tiểu tự sự. Đó. Thế thì để làm được cái tiểu tự sự, hiểu được số phận của những người xung quanh, có cái nhìn zoom in thì nó đòi hỏi con người một đặc tính rất quan trọng, đó là sự quan tâm và chăm sóc. Tôi có thể lấy ví dụ cho các bạn trong một lĩnh vực mà tôi nghĩ là nhiều người trong các bạn quan tâm. Lĩnh vực đó là lĩnh vực điện ảnh. Năm 2022 thì có một đạo diễn trẻ của Việt Nam đã làm nên lịch sử. Tức là bộ phim tài liệu của cô đã được lựa chọn vào danh sách 15 bộ phim tài liệu hay nhất của thế giới để tranh giải Oscar. Đó là nữ đạo diễn trẻ Hà Lệ Diễm, người Tây. Bộ phim của cô tên là Những đứa trẻ trong xương, và bộ phim nói về cái tập tục kéo vợ của người Hơ Mông, nhưng xoay quanh số phận, xoay quanh câu chuyện của một nhân vật, đó là em bé Di. Và Hà Lệ Diễm đã theo em bé Di suốt 4 năm liền, cầm một cái máy quay và sống cùng em bé Di suốt 4 năm.
quay tất cả những cái cảnh liên quan đến em bé Di và tạo ra một bộ phim chấn động. Thế thì khi người ta hỏi Hà Lệ Diễm trong một cuộc phỏng vấn là tại sao em lại lựa chọn cái đề tài mà nó không có to lớn, không phải là vấn đề gì kinh khủng và đem lại lợi ích cho em như vậy, thì Hà Lệ Diễm nói là khi em nhìn thấy Di thì em nhìn thấy em ở trong cô bé Di. Cho nên Hà Lệ Diễm muốn làm một bộ phim về cuộc đời của cô bé Di và muốn Di không giống như mình. Thế thì cho nên cái ảnh hưởng của bộ phim, cái điều mà tôi nghĩ một trong những lý do được lựa chọn vào 15 bộ phim hay nhất, đó là bộ phim đó không phải là một bộ phim khách quan hoàn toàn, mà là một bộ phim mà Hà Lệ Diễm đã thâm nhập vào trong cuộc sống của nhân vật, sống cuộc sống của nhân vật, buồn với nỗi buồn của nhân vật, thất vọng với nỗi thất vọng của nhân vật. Và trong một số trường hợp chính đạo diễn muốn can thiệp vào trong số phận của Di. Thế thì chính vì như vậy cho nên cái cách tiếp cận đấy đã tạo ra ảnh hưởng rất lớn. Quay lại với vấn đề care, quan tâm và chăm sóc, thì thực ra khái niệm care không phải là một cái khái niệm mà mới. Từ những năm 80 của thế kỷ trước thì rất nhiều các nhà triết học và các nhà xã hội học đã sử dụng khái niệm care cho chúng ta khi chúng ta tiếp cận với các vấn đề của xã hội. Tuy nhiên khi mà về đến Việt Nam thì tôi phát hiện thấy một điều khá là thú vị, đó là chữ chăm sóc. Sự quan tâm và chăm sóc nó đều cùng là care. Care vừa là quan tâm vừa là chăm sóc. Quan tâm là lý thuyết, chăm sóc là thực hành. Thế tất nhiên một số các bạn hỏi là thế cái chú bé mà ống hút hoặc là những người tham gia vào cái việc trợ giúp cho nạn chống lại cái nạn sốt rét trên toàn cầu, họ không quan tâm à? Họ phải quan tâm họ mới làm, đúng không? Tôi hoàn toàn đồng ý là bắt đầu với sự quan tâm, nhưng nó còn từ quan tâm đến chăm sóc, nó là một hành trình rất dài. Và khi người ta nói đến quan tâm và chăm sóc, người ta nói đến 4 cái thành tố quan trọng của quan tâm và chăm sóc do hai nhà triết học là Trotto và Fisher đưa ra. Họ nói về 4 cái thành tố của sự quan tâm và chăm sóc. Thứ nhất là sự chu đáo, tức là attentiveness. Cái thứ hai là tính trách nhiệm, responsibility. Cái thứ ba là khả năng, competence. Và cái thứ tư đó là khả năng hồi đáp, responsiveness. Thế thì đầu tiên nó bắt đầu từ việc là attentiveness, là cái sự chu đáo của chúng ta trong quan sát mọi thứ xung quanh. Trước khi chúng ta nhìn lên trời, chúng ta sẽ nhìn vào xuống dưới đất, nhìn vào những người ngay bên cạnh chúng ta. Thì đó là khởi đầu rất là quan trọng của việc là quan tâm và chăm sóc. Xong phần thứ hai là chúng ta phải hiểu là những vấn đề xung quanh đang xảy ra thì chính chúng ta là một phần của vấn đề và chúng ta cũng là một phần của giải pháp. Ở Việt Nam có một cái cuốn sách có tiêu đề tôi rất thích, tên là Bức xúc không làm cho chúng ta vô ca. Thì đó là chúng ta phải thấy cái tính trách nhiệm của chúng ta, và vì có tính trách nhiệm cho nên chúng ta mới xây dựng cái năng lực của chúng ta để chúng ta có thể giải quyết được những vấn đề mà nó đang xảy ra. Đấy là cái phần competence, chúng ta xây dựng năng lực. Thế thì xây dựng năng lực bắt đầu bằng việc giải quyết những vấn đề nhỏ. Xây dựng năng lực phải từ nhỏ đi đến lớn. Bác Hồ có nói là tuổi nhỏ làm việc nhỏ tùy theo sức của mình. Tôi không cản trở các bạn làm những vấn đề lớn, nhưng mà tôi nghĩ rằng cái năng lực của chúng ta cần phải được xây dựng từ từ, bắt đầu từ những việc nhỏ. Và cái thứ tư đó là khả năng hồi đáp, responsiveness. Cái khả năng hồi đáp là gì? Là khi chúng ta chăm sóc và giúp đỡ người khác thì luôn luôn cái cán cân quyền lực trong cái mối quan hệ đấy nó không công bằng. Chúng ta luôn luôn nghĩ là những gì chúng ta làm là đúng, những gì chúng ta làm là tốt cho người ta. Thế nhưng ít khi chúng ta lắng nghe người ta là xem những thứ đấy có phải thực sự đối với họ là tốt hay không. Khả năng hồi đáp là khả năng lắng nghe ngược lại từ cái nhóm đối tượng được quan tâm và chăm sóc. Trong câu chuyện của Di thì cuối cùng Hà Lệ Diễm đã để cho Di tự quyết định số phận của mình. Có thể cái quyết định đấy không phải là cái mà Diễm mong muốn, bởi vì Diễm là được, mặc dù là người Tây nhưng mà được giáo dục theo truyền thống, theo văn hóa của người Kinh, cho nên với những tập tục, những mong muốn, những suy nghĩ của người Hơ Mông thì không gần với cái mà Diễm mong muốn. Nhưng vì cái khả năng hồi đáp của mình cho nên Diễm lùi lại một bước và để cho Di đưa ra cái quyết định. Thế thì tóm lại những gì tôi muốn nói với các bạn là trong một thế giới biến đổi không ngừng, trong một thế giới VUCA phức tạp, mơ hồ và thay đổi, thì tôi mong muốn thế hệ trẻ tập trung vào những gì bất biến, những gì không thay đổi.
Đó chính là sự quan tâm và chăm sóc đến những người xung quanh. Quay lại cái ví dụ đầu tiên của tôi khi nói về cái việc sử dụng màn chống muỗi để đánh cá, thì những người làm ở tổ chức Against Malaria Foundation đã học được bài học, và sau đó họ làm rất tốt ở một quốc gia khác là Malawi. Họ đã quyết định là thay vì phát miễn phí cho người dân thì họ bán cho người dân với giá 50 cent một cái màn chống muỗi. Họ đồng thời cũng kinh doanh cái màn chống muỗi ở các khu vực đô thị với giá 5 đô để bù lỗ cho cái việc bán 50 cent. Có thể ban đầu chúng ta thấy nó hơi bất nhẫn là lấy tiền từ những người mà ít có khả năng chi trả. Nhưng thực tế cho thấy là người dân Malawi họ đã đánh giá được giá trị của cái màn chống muỗi, và số lượng người sử dụng đúng mục đích hàng năm tăng lên rất nhiều. Điều đấy cho những cái người mà quan sát các cái hoạt động của các tổ chức thiện nguyện đi đến một kết luận là chúng ta phải vượt xa hơn, phải làm xa hơn cả những cái ước mong của chúng ta, những cái tham vọng của chúng ta, bằng việc là theo dõi cái khả năng hồi đáp của chúng ta và chỉnh sửa các hoạt động của chúng ta cho phù hợp với nó. Một lần nữa, điều đó chứng tỏ là gì? Là khi chúng ta có đủ sự quan tâm và chăm sóc, khi chúng ta nhìn thấy cái tính trách nhiệm của chúng ta trong mọi thứ, thì chúng ta có thể đem lại những kết quả tốt đẹp, và điều đó sẽ đủ cho các bạn trong việc đối diện với một thế giới ở ngoài kia. Mặc dù cái đề tài của tôi là hãy ngừng giải cứu thế giới. Tôi không có ý định kêu gọi các bạn ngừng giải cứu thế giới. Hãy giải cứu thế giới, bắt đầu bằng việc quan tâm và chăm sóc đến những thứ gần bên cạnh chúng ta nhất. Xin cảm ơn mọi người.